để không bị đói là trong lúc ngủ vào ban đêm. Người phụ nữ lấy miếng thịt tuần lộc cuối cùng trong nhà ra, ăn hết miếng thịt này, gia đình sẽ không còn chút lương thực dự trữ nào nữa. Giữa vùng Siberia lạnh âm 60 độ C, họ phải làm thế nào mới có thể tiếp tục sống sót? Thịt tuần lộc để ngoài trời đã đông cứng như sắt. Người phụ nữ chỉ còn cách dùng cưa xẻ thịt thành từng miếng nhỏ, rồi cho vào nồi nấu chín. Chiếc lều này chính là ngôi nhà của người Nenes. Nó được dựng từ gỗ và da tuần lộc, nằm sâu giữa vùng tuyết lạnh giá. Bếp lửa trong lều trở thành chiếc phao cứu sinh của cả gia đình. Nó vừa dùng để sưởi ấm, vừa là nơi nấu nướng. Không có bếp lửa này, họ gần như không thể sống nổi. Người phụ nữ cắt thịt tuần lộc thành từng miếng nhỏ, rồi cho vào nồi để nấu chín. Dù những dụng cụ nấu ăn đã cũ kỹ và bám đầy muội, nhưng trước chuyện sống còn, những chi tiết ấy chẳng còn quan trọng nữa. Sau khi thịt tuần lộc đã chín, cô cho thêm một ít mì vào nồi, chỉ như vậy mới đủ cho cả nhà cùng ăn. Sống ở vùng cực lạnh, cách xa xã hội văn minh, cuộc sống của người Nenes đương nhiên vô cùng gian khó, bởi lương thực trong nhà đã gần cạn kiệt. Những người đàn ông buộc phải ra đồng tuyết săn bắt. Mục tiêu hôm nay của anh là những đàn ngỗng trời. Dù chúng bay ở độ cao rất lớn, nhưng cách người Nenes săn bắt chúng lại vô cùng độc đáo, mà hiệu quả cũng khá tốt. Trước tiên, anh vun tuyết thành một vòng tường thấp trên mặt đất để che giấu vị trí của mình. Tiếp đó, anh cắm những mô hình ngỗng trời xuống nền tuyết. Nhìn từ xa, chúng gần như giống hệt ngỗng thật, nhờ vậy anh có thể đánh lừa những đàn ngỗng đang bay trên cao. Sau đó, anh thay một bộ đồ ngụy trang màu trắng, ngồi sau công sự và kiên nhẫn chờ con mồi. Chẳng bao lâu, một con ngỗng đã bị thu hút bay tới. Người thợ săn tưởng rằng cơ hội đã đến, không ngờ con ngỗng lại phát hiện ra điểm bất thường. Nó lập tức ngoặt gấp rồi bay mất. Người thợ săn đầy tiếc nuối nhưng cũng chẳng thể làm gì. Săn bắt trên đồng tuyết đòi hỏi sự kiên nhẫn rất lớn, tay chân người đàn ông đã tê cóng vì rét. Đúng lúc anh định bỏ cuộc, một đàn ngỗng trời khác lại vừa bay tới, để dụ chúng tiến lại gần hơn. Anh lấy một chiếc còi ra, bắt chước tiếng kêu của ngỗng. Cách này quả nhiên phát huy tác dụng, cả đàn ngỗng liên tục lượn vòng trên đầu anh. Rõ ràng đã bị những con mồi giả hấp dẫn. Bởi vậy, độ cao của chúng ngày càng hạ thấp. Cuối cùng, người thợ săn cũng chờ được cơ hội hiếm có. Anh nâng súng, ngắm thẳng vào đàn ngỗng rồi bóp cò. Con mồi trúng đạn lập tức rơi xuống mặt đất. Thế nhưng chỉ một con vẫn chưa thể đáp ứng nhu cầu của gia đình. Khi đàn ngỗng bay ngang qua lần nữa, anh nhanh chóng đứng dậy và bắn lên trời. Chỉ trong chớp mắt, một con ngỗng khác lại trúng đạn, rồi cắm đầu rơi xuống bãi cỏ phía xa. Thấy trời đã dần tối, người thợ săn đi nhặt những con mồi vừa bắn được, chất lên xe trượt tuyết rồi trở về nhà. Người phụ nữ phụ trách làm sạch số ngỗng mang về, món ngon hiếm có như thế này. Mỗi năm họ cũng chỉ được ăn vài lần, đứa trẻ bên cạnh đã không thể chờ thêm, chỉ mong sớm được nếm thử. Trẻ em Nenes không phải đến trường. Từ nhỏ, chúng đã theo cha mẹ học chăn tuần lộc và săn bắt, không có những cám dỗ của thế giới bên ngoài. Cuộc sống của chúng tuy đơn sơ nhưng vẫn đầy niềm vui. Thứ duy nhất nơi đây không bao giờ thiếu chính là nước ngọt, khắp nơi đều là những cánh đồng tuyết trắng trải dài vô tận. Người phụ nữ xúc đầy một bao tuyết rồi mang về lều. Sau khi tan chảy, nước vừa dùng để rửa mặt, vừa dùng để nấu ăn. Cô cho những con ngỗng vào nồi nấu chín, rồi lấy một chậu bột mì, trộn thành hỗn hợp dệt. Cuối cùng, cô thả phần bột ấy vào nồi nước thịt đang sôi. Đây là cách ăn rất riêng của người Nenes. Họ vừa được thưởng thức thịt ngỗng thơm ngon, vừa có thể uống phần nước dùng đậm đà. Thức ăn trên bàn không hề phong phú. Ngoài thịt ngỗng và nước dùng, chỉ còn thêm vài lát bánh mì. Gia đình Nenes này có tất cả 5 người con, để các con được no bụng. Những người đàn ông ngoài săn bắt còn phải đi đánh cá. Họ đục rất nhiều lỗ trên mặt hồ đóng băng và đặt một tấm lưới dưới mỗi lỗ băng. Mỗi ngày, họ đến đây kéo lưới lên một lần. Dù sản lượng hôm nay không quá nhiều, họ vẫn bắt được vài chục con cá lớn. Như vậy cũng đủ để cả gia đình ăn no. Mãi đến khi trời tối, người đàn ông mới thu xong toàn bộ lưới cá. Anh cho số cá vừa bắt được vào bao. Dù lượng lương thực dự trữ vẫn còn rất ít, nhưng chỗ cá này ít nhất cũng đủ ăn trong một tuần, giúp cả nhà không phải chịu đói trong lều. Giữa vùng đất lạnh khắc nghiệt như thế, mỗi người Nenes đều đang nỗ lực để sống tiếp. Chính ý chí ngoan cường cùng tính cách bền bỉ đã giúp họ tồn tại trên cánh đồng tuyết suốt bao năm qua. Trong thời tiết cực lạnh âm 50 độ C, những thân tuần lộc này được để ngoài trời đông cứng suốt 24 giờ, chỉ khi cứng như đá, chúng mới được mang đi bán. Số thịt tuần lộc khổng lồ này có giá trị không hề nhỏ và người đàn ông cũng nhờ vậy mà nhận được một khoản thu nhập đáng kể. Vào tháng 10 hàng năm, rất nhiều tuần lộc được lùa đến đây để xử lý. Khu vực này được chia thành nhiều ô nhỏ. Mỗi lần, họ chỉ thả hơn chục con tuần lộc vào trong, sau đó những người đàn ông cùng xông vào xử lý. Đó là cách họ làm thịt tuần lộc. Dù mỗi lần có đến vài trăm con bị bán đi, người đàn ông trước mắt vẫn không hề tiếc nuối. Bởi đàn tuần lộc của gia đình anh vẫn còn vài nghìn con. Họ là người Komi sống ở miền Bắc Siberia,
mưu sinh bằng nghề chăn nuôi tuần lộc trên đồng tuyết. Người Komi cũng là một dân tộc du mục, quanh năm sống nay đây mai đó. Mùa hè ở vòng Bắc Cực vô cùng ngắn ngủi, đến tháng 9 hàng năm, họ lại phải di chuyển đến đồng cỏ mùa đông cách đó hàng trăm km. Nếu không, rất nhiều tuần lộc có thể chết vì đói. Hành trình di cư còn phải băng qua dãy Uran. Vì vậy những người đàn ông phải bắt vài con tuần lộc khỏe mạnh để kéo xe trượt tuyết, muốn khống chế một con tuần lộc không hề dễ dàng. Trước tiên, người đàn ông quấn dây quanh cặp sừng của nó, con tuần lộc lập tức vùng vẫy dữ dội, khiến anh nhất thời không thể ra tay. Nếu bị sừng đâm trúng mắt, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Anh chỉ có thể siết chặt dây, từ từ làm nó kiệt sức. Nhân lúc con tuần lộc sơ ý, anh nắm lấy vật nó ngã xuống đất. Cuối cùng, phải hai người hợp sức mới khống chế được nó. Khi những người đàn ông ra ngoài chăn thả, người phụ nữ ở nhà nấu nướng và chăm sóc gia đình. Hôm nay, cô sẽ dùng số bột mì này để làm bánh nướng. Đây cũng là món ăn mà chồng cô yêu thích nhất. Chăm sóc một đàn tuần lộc đông như vậy không hề dễ, bởi quanh đây có rất nhiều bầy sói. Gần đây, chúng đã cắn chết 30 con tuần lộc. Hơn nữa, những con sói này vô cùng danh mãnh, chúng chỉ tấn công đàn tuần lộc vào ban đêm, khi con người đã chìm vào giấc ngủ. Dù người Komi nào cũng có súng săn, nhưng khi họ phát hiện ra thì đàn sói đã chạy xa. Những con tuần lộc bị cắn chết chỉ có thể kéo về làm thức ăn. Trẻ em Komi cũng cần được đến trường. Thế nhưng trường học cách nơi họ sống tới 200 km, địa hình lại gồ ghề, vô cùng khó đi. Mỗi khi năm học bắt đầu, nhà trường phải dùng xe bọc thép đến đón học sinh. Họ liên lạc trước với từng gia đình du mục bằng bộ đàm. Sau khi xác định vị trí của các em, họ báo để gia đình chuẩn bị sẵn sàng. Tín hiệu vô tuyến ở nơi đây thường xuyên bị cực quang gây nhiễu. Để cuộc trò chuyện nghe rõ hơn, người đàn ông phải dùng cành cây nâng anten lên thật cao. Trẻ em nơi đây chỉ có hai cách để đến trường, một là đi trực thăng, hai là đi xe bọc thép. Xe ô tô thông thường hoàn toàn không thể di chuyển ở vùng này. Mỗi năm, bọn trẻ chỉ được về nhà 2 lần, mỗi học kỳ có một kỳ nghỉ. Tài xế xe bọc thép chịu trách nhiệm bảo đảm an toàn cho các em trên đường, và khi nghỉ học lại đưa chúng trở về nhà. Sau khi bọn trẻ lên đường đến cả trường, gia đình bắt đầu chuẩn bị cho chuyến di cư. Họ gom toàn bộ đàn tuần lộc lại để kiểm đếm số lượng. Ngày hôm sau, họ đón trận bão tuyết đầu tiên trong năm. Dù nhiệt độ giảm mạnh gây ra rất nhiều bất tiện, nhưng điều đó cũng có một lợi ích, xe trượt tuyết sẽ lướt êm hơn, giúp họ di chuyển nhanh hơn. Hai vợ chồng chất toàn bộ nồi niêu, bát đĩa trong nhà lên xe trượt tuyết. Sau đó, họ phủ da tuần lộc lên trên, dùng dây buộc thật chặt để đồ đạc không rơi vãi dọc đường. Tiếp theo là tháo dỡ chiếc lều họ đang sống. Kết cấu của loại lều này rất đơn giản. Họ dựng vài chục cây cột gỗ trụm vào nhau làm khung, rồi phủ 2 lớp da tuần lộc lên trên là xong. Vì vậy, việc tháo lều cũng diễn ra rất nhanh. Đồng cỏ mùa đông cách nơi đây hơn 400 km. Dưới lớp tuyết ở đó có địa y, đủ để đàn tuần lộc sinh tồn. Còn dưới lớp tuyết nơi này lại không có địa y. Khi cỏ đã héo úa hoàn toàn, đàn tuần lộc sẽ không còn gì để ăn. Vì thế, dù hành trình có gian nan đến đâu, người Komi vẫn phải di chuyển tới đồng cỏ mùa đông, bởi họ không còn lựa chọn nào khác. Đây là chuyến đi kéo dài suốt nhiều tuần. Tốc độ di chuyển của họ không nhanh, mỗi ngày chỉ đi được khoảng 15 km. Mỗi lần dừng chân, họ lại phải dựng lại lều và bếp. Dù trông có vẻ vô cùng phiền phức, nhưng đó chính là cuộc sống thường ngày của người Komi. Suốt 1 tháng, họ cứ vừa đi vừa nghỉ như thế. Hễ có thời gian, người đàn ông lại sửa chữa xe trượt tuyết để bảo đảm chúng không bị bung ra giữa đường. Ngày mai, họ sẽ vượt qua ngọn núi trước mặt. Con đường núi này gập ghềnh và vô cùng khó đi. Vượt qua ngọn núi ấy cũng đồng nghĩa đi từ châu Âu sang châu Á. Sau gần 1 tháng băng đường đầy gian khổ, cuối cùng họ cũng đến được một thị trấn nhỏ ở vùng biên. Trong thị trấn có một cơ sở chế biến. Mỗi lần tới đây, người Komi sẽ bán đi vài trăm con tuần lộc, lấy nguồn thu nhập ấy để duy trì cuộc sống thường ngày của gia đình. Số gia súc này được đưa đi xử lý tập trung rồi bán ra ngoài thị trường. Còn người Komi dùng khoản tiền kiếm được để mua thêm những vật dụng thiết yếu trong thị trấn. 1 tháng rưỡi sau, người Komi đã tới đồng cỏ mùa đông an toàn. Nơi đây có đủ cây cối để làm củi đốt và đóng xe trượt tuyết. Dưới lớp tuyết cũng có đủ địa y cho đàn tuần lộc ăn. Khi cuộc sống đã tạm thời ổn định, người Komi lại bắt đầu đóng những chiếc xe trượt mới. Họ luôn chuẩn bị trước cho những ngày sắp tới. Những chiếc xe này được làm cho chuyến di cư vào mùa hè. Khi đồng cỏ mùa hè cũ mọc xanh trở lại, họ sẽ một lần nữa vượt qua dãy Uran, rời đồng cỏ mùa đông bên phía châu Á để trở về đồng cỏ mùa hè ở châu Âu. Đó chính là cuộc sống du mục của người Komi trên vùng đất Siberia. Họ không thích sự ồn ào của thành phố, mà chỉ yêu cảm giác tự do trên cánh đồng tuyết. Họ di cư qua lại giữa châu Âu và châu Á. Nhịp sống ấy từ lâu đã trở thành một phần ăn sâu trong huyết quản của người Komi. Dù cách sống của họ vẫn còn khá nguyên sơ, nhưng họ lại sở hữu sự tự do và khoảng trời rộng lớn của riêng mình. Khi người Nenes không còn thức ăn, người đàn ông sẽ lấy một chiếc đùi tuần lộc trong kho ra. Chiếc đùi ấy đã bị đông lạnh ngoài trời suốt một thời gian dài, đến mức chỉ có thể dùng rìu mới chặt ra được. Dù đã chẳng còn muốn ăn, họ vẫn không có lựa chọn nào khác. Trên cánh đồng tuyết lạnh giá của Siberia, thức ăn có thể tìm được vốn vô cùng ít ỏi. Họ đã ăn thịt tuần lộc suốt cả mùa đông.
Món ăn ngon đến đâu, ăn mãi rồi cũng trở nên khó nuốt, để bữa cơm gia đình có chút thay đổi. Người đàn ông ngồi trong hố tuyết, bắt chước tiếng kêu của ngỗng trời. Khi đàn ngỗng hạ thấp độ cao, anh lập tức nâng súng săn lên. Sau một tiếng nổ lớn, con ngỗng lập tức rơi xuống đất. Với người Nenes, đây là một món ngon vô cùng hiếm có, bởi cả năm chỉ có thời điểm này đàn ngỗng trời bay ngang qua vùng đất của họ. Vì vậy, cứ đến mùa này, người Nenes lại cầm súng săn, đi tìm con mồi trên đồng tuyết. Cách họ săn ngỗng trời cũng vô cùng độc đáo. Muốn khiến chúng hạ thấp độ cao, họ phải tạo ra trên mặt đất những mục tiêu có thể thu hút đàn ngỗng. Người đàn ông vun đất và tuyết thành hình những con ngỗng. Dù tạo hình có phần sơ sài, may mà thị lực của ngỗng trời cũng không quá tốt. Tiếp đó, anh đào một hố lớn trên nền tuyết rồi cắm một ít cỏ khô quanh mép hố. Nhờ vậy, anh có thể ẩn mình bên trong và bất ngờ tấn công khi đàn ngỗng bay tới gần. Những thợ săn có điều kiện hơn sẽ cắm trên mặt đất. Các mô hình ngỗng giống như thật. Chúng càng dễ thu hút đàn ngỗng bay trên để tăng khả năng săn thành công. Người thợ săn còn phải bắt chước tiếng kêu của ngỗng khi chúng hạ thấp độ cao. Đó chính là thời khắc ra tay của người Nenes. Số ngỗng trời này có thể giải quyết chuyện lương thực trong một thời gian, nhưng chẳng bao lâu nữa, đàn ngỗng sẽ rời khỏi nơi đây để nguồn thức ăn của gia đình phong phú hơn. Người Nenes còn phải ra con sông gần đó để đánh cá. Dụng cụ đánh cá của họ trông cũng khá đặc biệt. Trước tiên, họ vào rừng lấy một ít cành cây dẻo, rồi dùng dây kết chúng lại với nhau, tạo thành một dụng cụ giống như hàng rào. Họ dùng một hàng rào chặn ngang toàn bộ dòng sông, qua đó tạo thành một con đập đơn giản, ngăn toàn bộ cá bơi qua lại tại đây. Phía sau con đập, họ còn đặt thêm vài chiếc bẫy cá. Một khi cá đã chui vào, chúng sẽ không thể thoát ra. Cứ cách một ngày, những người đàn ông lại đến thu cá một lần. Vùng đất cực lạnh này vốn rất ít dấu chân con người, vì vậy nguồn cá cũng vô cùng dồi dào. Mỗi lần đi đánh bắt, họ gần như đều trở về đầy ắp cá. Số cá này không chỉ đáp ứng nhu cầu thức ăn của con người, mà một phần còn được dùng để cho tuần lộc ăn. Vào mùa này, lượng địa y trên mặt đất khó đáp ứng đủ nhu cầu dinh dưỡng của đàn tuần lộc. Để bổ sung dưỡng chất cho chúng, người Nenes sẽ băm nhỏ cá rồi cho tuần lộc ăn. Thịt cá giúp chúng nhanh chóng bổ sung protein và khoáng chất, khiến đàn tuần lộc khỏe mạnh hơn. Khi thời tiết dần ấm lên, mùa xuân của người Nenes cuối cùng cũng đã tới. Trên mặt đất bắt đầu xuất hiện những quả mọng nhỏ. Với những đứa trẻ quanh năm thiếu thốn trái cây, đây là món ngon vô cùng. Khi thời tiết ấm hơn, bọn trẻ cũng có thêm nhiều hoạt động ngoài trời. Điều chúng thích nhất chính là câu cá. Những con cá vừa câu lên thậm chí có thể ăn sống ngay lập tức. Dù cuộc sống trông có vẻ vô tư, nhưng những ngày như vậy sẽ không kéo dài lâu, bởi trực thăng của nhà trường đã bay tới từ phía xa. Ngay cả khi sống sâu trong vùng nội địa Siberia, trẻ em nơi đây vẫn phải đến trường. Chúng học tại một trường nội trú cách nhà hàng trăm hang đưa đón. Hôm nay chính là ngày khai giảng học kỳ mùa xuân. Bọn trẻ thay quần áo mới, mang theo hành lý rồi bước lên máy bay. Sau lần chia tay này, phải 6 tháng nữa họ mới gặp lại nhau. Dù ai cũng bị dịnh không nỡ rời xa, người Nenes hiểu rằng không học hành thì con trẻ sẽ khó có tương lai. Họ cũng không mong các con mình tiếp tục cả đời chăn tuần lộc trên đồng tuyết. Chẳng mấy chốc, mùa hè đã đến. Dù lớp tuyết trắng ở phía xa vẫn chưa tan hết, đồng cỏ xanh quanh đây đã tràn đầy sức sống. Khung cảnh ấy tạo nên đối lập hẳn với mùa đông Siberia. Ngay cả trong mùa hè, họ vẫn phải liên tục di chuyển, bởi số lượng tuần lộc quá lớn. Chẳng bao lâu, chúng sẽ ăn sạch cỏ quanh khu vực để tìm đồng cỏ mới cho đàn tuần lộc. Họ vẫn phải không ngừng di cư, chỉ là tần suất thấp hơn mùa đông rất nhiều. Vào mùa này, nhung tuần lộc cũng đã phát triển đầy đủ. Người Nenes sẽ gom đàn tuần lộc lại một chỗ để thu hoạch nhung. Sau đó, họ bán số nhung ấy cho thương lái trung gian. Đây cũng là một nguồn thu nhập của họ. Sống theo dấu chân đàn tuần lộc dường như là số phận đã khắc sâu trong người Nenes. Nhưng khi ảnh hưởng của xã hội hiện đại ngày càng lớn, họ vừa tiếp tục duy trì cuộc sống du mục cổ xưa, vừa mong con cái mình có thể bước ra khỏi vùng hoang nguyên này. Truyền thống cổ xưa và cuộc sống hiện đại lại một lần nữa giao thoa. Đó chính là đời sống chân thực của người Nenes trong thời đại hôm nay. Giữa Siberia lạnh âm 60 độ C, người Nenes phải ăn gì mới có thể sống sót? Người đàn ông lấy ra một thân tuần lộc đã đông cứng. Ở vùng đất cực lạnh, nơi cỏ cây gần như không thể sinh trưởng, thì tuần lộc chính là nguồn sống của họ. Người phụ nữ chặt lấy một chiếc đùi sau của con tuần lộc. Do nhiệt độ quá thấp, phần thịt đã đông cứng đến mức vô cùng rắn chắc. Cô chỉ có thể dùng dao nhỏ từ từ thái thành những lát mỏng. Môi trường đặc biệt đã tạo nên thói quen ăn uống đặc biệt. Họ có quan hệ gần gũi với người Inuit, đều sống ở những vùng đất khắc nghiệt lạnh hàng chục độ dưới không. Vì vậy, người Nenes cũng có thói quen ăn thịt sống. Thịt tuần lộc và cá của họ đều có thể ăn trực tiếp khi còn sống. Chiếc lều nơi họ ở được dựng bằng da tuần lộc, nên khả năng giữ ấm vô cùng tốt. Dù bên ngoài lạnh tới âm 60 độ C, bên trong lều vẫn ấm áp như mùa xuân. Thịt tuần lộc là lương thực chính của họ.
Dù nhìn qua có vẻ khá đầy đặn, trên bàn ăn gần như không hề có rau xanh, một ít quả mọng đông lạnh chính là trái cây của họ. Dù cùng sống ở vùng cực lạnh, nhưng điều kiện sinh hoạt của người Nenes vẫn tốt hơn người Inuit khá nhiều. Người Nenes ở Siberia sống bằng nghề chăn nuôi tuần lộc. Mỗi gia đình thường sở hữu vài trăm con. Mỗi ngày, người đàn ông đều lái xe trượt tuyết, đi chăn đàn tuần lộc trên đồng tuyết. Tuần lộc là loài vật sinh ra để thích nghi với giá lạnh. Chúng hoàn toàn không ưa thời tiết nóng, thậm chí còn rất sợ nóng. Vào mùa đông, tuần lộc ăn địa y và những bụi cây nhỏ dưới lớp tuyết để sống. Nếu nhiệt độ vượt quá 20 độ C, chúng sẽ rất khó tồn tại. Người đàn ông cầm một sợi dây, đi lại giữa đàn tuần lộc. Tuần lộc được thả tự do trên đồng tuyết. Muốn bắt được chúng, anh chỉ có thể dùng dây thòng lọng quấn vào cổ. Tuần lộc là tài sản quan trọng nhất của người Nenes. Vì vậy, những người đàn ông phải luôn bảo đảm sức khỏe của chúng. Cứ sau một khoảng thời gian, họ lại tiêm phòng cho đàn tuần lộc để ngăn ngừa bệnh tật. Bởi suy cho cùng, tuần lộc chính là tất cả của họ. Không có tuần lộc, họ cũng không thể tiếp tục sống ở nơi này. Đàn tuần lộc của gia đình Sarah thực sự quá đông. Chẳng bao lâu nữa, chúng sẽ ăn sạch đồng cỏ gần đó. Vì vậy, họ luôn phải lùa đàn tuần lộc di chuyển liên tục, có khi chỉ hơn chục km, có khi lên tới hàng trăm km. Lúc này, những chú chó họ nuôi bắt đầu phát huy tác dụng, bởi đàn tuần lộc quá đông. Chúng giúp chủ nhân lùa đàn đi đúng hướng và ngăn không để con nào bị con tuần lộc này bị thương ở chân nên không theo kịp đàn. Người Nenes chỉ có thể tách nó ra để xử lý riêng. Chẳng bao lâu, con vật bị thương sẽ trở thành thức ăn. Người đàn ông đặt nó lên xe trượt tuyết. Đây cũng là lần cuối cùng nó được tận hưởng cảm giác ngồi xe. Khi đêm xuống, người đàn ông xẻ thịt con tuần lộc trong rừng. Số thịt này sẽ là thức ăn của người Nenes trong nửa tháng. Người phụ nữ làm sạch tấm da để may quần áo, để tránh bị thú hoang ăn trộm. Người đàn ông treo những miếng thịt đã cắt lên cây cho khô, đợi chúng đông cứng hoàn toàn rồi mới cất trữ. Hôm nay, họ lại chuyển tới một khu cắm trại mới, vì vậy phải dựng lại chiếc lều từ đầu. Trước tiên, họ trải những tấm ván lên một khu đất bằng phẳng, đó chính là sàn nhà bên trong lều. Tiếp đó, họ đặt bếp lửa vào chính giữa sàn. Mọi công việc dựng lều đều phải xoay quanh chiếc bếp này, bởi bếp lửa là vật dụng quan trọng nhất trong cả gia đình. Nó vừa là nơi nấu ăn, vừa là công cụ sưởi ấm. Nếu không có nó, họ hoàn toàn trong nhiệt độ âm 60 độ C. Họ dựng toàn bộ cột gỗ thành một khung hình nón, rồi luồn ống khói của bếp qua chính giữa. Như vậy, phần khung lều đã hoàn thành. Tiếp theo, họ bắt đầu khoác lớp áo bên ngoài cho chiếc lều. Họ dùng cột gỗ nâng những tấm da tuần lộc phủ lên khung. Lông trên da tuần lộc vô cùng dày và mịn, có khả năng giữ ấm rất tốt. Thông thường, để bên trong lều ấm hơn, họ sẽ phủ tới 2 lớp da tuần lộc. Nhờ vậy, ngay cả khi nhiệt độ hạ xuống âm 70 độ C, họ cũng không cần quá lo lắng. Cuối cùng, họ vun tuyết lấp kín phần chân lều, để gió không thể lọt vào bên trong. Sau khi có nơi ở mới, việc đầu tiên là nhóm lửa sưởi ấm. Người phụ nữ dẫn bọn trẻ đi tìm củi. Trẻ em Nenes không phải đến trường, mà từ nhỏ đã học cách sinh tồn trên đồng tuyết. Cô đào một vài khúc gỗ lên từ đống tuyết. Ở vùng đất lạnh khắc nghiệt như thế, may mắn thay, họ có nguồn gỗ gần như không bao giờ. Chỉ cần có thức ăn và củi đốt, môi trường khắc nghiệt đến đâu họ vẫn có thể sống tiếp. Người phụ nữ chẻ gỗ thành từng khúc nhỏ, còn bọn trẻ phụ trách gom chúng lại. Số củi này chỉ đủ đốt trong một đêm. Bữa tối hôm nay vẫn là thịt tuần lộc hầm đơn giản. Do điều kiện môi trường hạn chế, nguồn thực phẩm của họ không hề phong phú. Ngoài thịt tuần lộc chỉ còn có cá đông lạnh. Cá không cần nấu chín mà có thể ăn sống trực tiếp. Dù thức ăn trên bàn trông không quá thịnh soạn, nhưng vẫn hoàn toàn đủ để lấp đầy chiếc bụng đói. Để những chú chó con không chết cóng bên ngoài, họ thường cho chúng ngủ cùng trong lều. Người Nenes sống một cuộc đời giản dị và thuần khiết trên đồng tuyết, không có sự ồn ào của thành phố. Chỉ có gió tuyết và đàn tuần lộc làm bạn. Dù bên ngoài gió lạnh đang gào rít, bên trong lều vẫn ấm áp dễ chịu. Bằng cách sống mộc mạc nhất, họ vẫn sống bền bỉ giữa vùng cực lạnh hàng trăm năm. Muốn ăn thịt, người Nenes hoàn toàn không cần ra ngoài săn bắt. Dù sống ở vùng đất lạnh tới âm 60 độ C, họ chưa bao giờ phải quá lo lắng về thức ăn. Giống như người Inuit, họ đã quen với việc ăn thịt sống. Với họ, đó chỉ là một kỹ năng sinh tồn cơ bản. Mỗi khi lương thực thiếu hụt, người Nenes sẽ chọn một con tuần lộc trong đàn. Số lượng tuần lộc họ nuôi rất lớn, vì vậy họ không cần lo đàn vật nuôi. Con tuần lộc được đặt lên xe trượt và kéo về lều, rồi nhanh chóng trở thành thức ăn của người Nenes. Người đàn ông xẻ thịt tuần lộc ngay trên nền tuyết, đó chính là một phần trong cách sống của họ. Trên cánh đồng tuyết này, không loại cây trồng nào có thể sinh trưởng. Ăn thịt là lựa chọn duy nhất của người Nenes. Họ sống trong những chiếc lều tự dựng. Mùa đông, nhiệt độ có thể hạ xuống âm 60 độ C. Người phụ nữ ôm một khối tuyết trắng, bởi tuyết chính là nguồn nước sinh hoạt hàng ngày của họ. Từ giặt giũ đến nấu ăn, tất cả đều dùng nước tuyết tan. Áo khoác và ủng của người Nenes đều được làm từ da tuần lộc. Quần áo bông thông thường hoàn toàn không thể chống lại cái rét nơi đây.
Vì vậy, với họ, mọi bộ phận của tuần lộc đều vô cùng quý giá. Những con tuần lộc này sống nhờ địa y và bụi cây nằm dưới lớp tuyết. Bộ lông của chúng có thể chống chịu thời tiết cực lạnh của Siberia. Nếu không có tuần lộc, người Nenes không thể sinh tồn ở vùng đất này. Củi đốt cũng quan trọng với họ chẳng kém gì tuần lộc. Bởi nhiệt độ bên trong lều vốn rất thấp, họ phải đốt gỗ để sưởi ấm và nấu ăn. May mắn là thứ Siberia không bao giờ thiếu chính là gỗ, vì thế họ hiếm khi phải lo lắng về củi đốt. Dù người Nenes sống ở vùng đất khắc nghiệt, cuộc sống của họ không hề hoàn toàn, họ vẫn có thể tiếp cận nhiều sản phẩm hiện đại. Các cô gái Nenes rất cởi mở và nhiệt tình, khi gặp chàng trai mình thích, họ sẽ không ngần ngại bày tỏ tình cảm. Sinh lễ cũng chỉ cần vài con tuần lộc. Người phụ nữ cắt phần thịt tuần lộc đã giã đông thành miếng nhỏ. Cô chuẩn bị làm một món ăn đặc trưng của người Nenes. Tiếp đó, cô đổ phần tiết đã tan vào nồi, rồi bắt đầu đun. Sau đó, cô cho thêm củi vào bếp, đốt lửa thật lớn, để phần tiết đông nhanh chóng tan ra. Cô đặt thẳng chiếc hộp lên bếp để hâm nóng. Khi thịt tuần lộc gần chín, cô cho thêm một ít mì ống vào nồi, ngoài ra còn có mứt, bánh mì lớn và bơ, cùng một ít trái cây tươi. Dù họ hoàn toàn có điều kiện nấu chín thức ăn, trên bàn vẫn luôn có một đĩa thịt sống. Đây là thói quen ăn uống đã hình thành qua nhiều năm. Khi món mì ống nấu thịt tuần lộc chín, cả nhà có thể dùng bữa. Đặc trưng của dân tộc Du Mục là không có nơi ở cố định. Vì thế, cứ sau một khoảng họ lại phải chuyển đến một nơi khác, dẫn theo hàng nghìn con tuần lộc đi tìm đồng cỏ mới. Trước khi di cư, việc đầu tiên là tháo dỡ chiếc lều đang ở. Sau đó, họ chất toàn bộ đồ đạc lên xe trượt tuyết, mỗi chuyến di chuyển dài ít nhất vài chục km. Vì vậy trước khi lên đường, ai cũng phải ăn thật no. Họ dùng bữa sáng ngay giữa trời băng tuyết. Ăn xong, mọi người bắt đầu gom đàn tuần lộc lại. Những người đàn ông phải bắt vài con khỏe mạnh để kéo xe, bởi ngày thường đàn tuần lộc được thả tự do trên đồng tuyết. Muốn bắt chúng, họ chỉ có thể dùng dây thòng lọng quấn vào cổ. Những con tuần lộc bị bắt lại sẽ trở thành lực kéo chính cho đoàn xe. Trong lúc di cư, đàn ông và phụ nữ phân công rất rõ ràng. Phụ nữ điều khiển xe trượt, phụ trách dẫn đường ở phía trước, đàn ông đi phía sau lùa đàn tuần lộc để tránh con nào bị thất lạc. Khi di cư, tuần lộc thường đi sát thành một đàn đông đặc. Đó là bản năng bẩm sinh của chúng. Tụ tập cùng nhau vừa giúp xua đuổi thú săn mồi, vừa giúp chúng giữ ấm cơ thể. Lần này, họ chọn một khu rừng rậm làm nơi hạ trại. Phía trước là đồng cỏ rộng, phía sau là rừng cây tùm. Đồng cỏ mới giải quyết nguồn thức ăn cho tuần lộc, còn khu rừng cung cấp củi đốt cho con người. Họ dựng chiếc lều giữa khu rừng rậm. Cây cối vừa giúp chắn gió, vừa thuận tiện cho việc kiếm củi. Lúc này, nhiệt độ đã hạ xuống âm 50 độ C. Họ buộc phải dựng xong lều trước khi trời tối. Nếu không, cả gia đình có thể bị tê cóng. Loại lều này phải được phủ 2 lớp bên ngoài mới đủ giữ ấm. Lớp bạt đầu tiên dùng để chống nước và chắn gió, còn lớp da tuần lộc thứ hai giúp giữ nhiệt. Dựng lều xong, họ bắt đầu nhóm lửa và nấu ăn. Họ dùng máy phát điện để thắp sáng và bắt tín hiệu truyền hình, qua đó biết thêm tin tức từ thế giới bên ngoài. Bữa tối hôm nay có cá nước ngọt và mứt, cùng một chiếc đùi tuần lộc để ăn sống. Ngọn lửa cháy rực trong bếp, xua tan hơi lạnh bên trong chiếc lều. Họ giống như đang sống giữa một thế giới cổ tích trắng xóa, với những ngày tháng đơn giản và thuần khiết. Chỉ cần có đủ thức ăn và nhiên liệu, họ có thể tiếp tục sống yên ổn. Trên cánh đồng tuyết này, người phụ nữ làm sạch con cá đã giã đông, rồi cắt thành từng miếng nhỏ, lăn qua một lớp bột mì. Cá và thịt tuần lộc là những món chính họ thường ăn. Tiếp đó, cô cho cá vào chảo chiên. Món ăn kèm chỉ có thêm một ít khoai tây. Chẳng bao lâu sau, món cá thơm phức đã được lấy ra khỏi chảo. Phần khoai tây nghiền bên cạnh cũng đã mềm nhừ và thấm vị. Đây là một bữa ăn bình thường của người Nenes. Họ không có cuộc sống tiện nghi, chỉ có những chuyến di cư và sự bền bỉ lặp lại ngày qua ngày. Siberia ghi nhớ những trận gió tuyết và cũng ghi nhớ nhóm người vẫn không ngừng sinh sôi giữa vùng cực lạnh này. Họ bình dị nhưng kiên cường, đơn sơ mà bền bỉ. Đó chính là người Nenes đang sống trên vùng đất Siberia. Một nhóm người ngồi giữa tuyết, ăn từng miếng thịt sống thật lớn. Họ làm vậy để ngăn mình chết đói. Không chỉ ăn thịt sống, họ còn uống phần máu tươi vẫn còn ấm. Chỉ như thế họ mới duy trì được nhiệt độ cơ thể. Trên vùng đất lạnh giá và gần như tách biệt với thế giới, họ buộc phải sống theo cách nguyên sơ nhất. Ăn thịt sống từ lâu đã trở thành kỹ năng sinh tồn cơ bản của mỗi người Chukchi. Họ có quan hệ gần gũi với người Nenes và đều sống ở vùng đất lạnh hàng chục độ dưới không. Người Chuk xúc lớp tuyết trên mặt đất đi để kiểm tra tình trạng của nguồn cỏ. Những con tuần lộc này vào mùa đông hoàn toàn sống, Chi sẽ hạ trại tại nơi đó. Giống như người Nenes, họ cũng dùng da tuần lộc để dựng lều, nhưng kết cấu lều của hai dân tộc hoàn toàn khác nhau. Lều của người Nenes có dạng hình nón chóp nhọn, còn lều của người Chukchi gần giống hình vuông. Quá trình dựng lều vì thế cũng phức tạp hơn. Dựng lều giữa gió lạnh lại càng khó khăn. Chẳng bao lâu, tay chân cả gia đình đã tê buốt.
Ngay cả người Trúc Chi vốn quen chịu rét cũng khó lòng chịu đựng lúc này. Sau khi hoàn tất, người đàn ông vội dùng dìu chặt một ít băng. Những khối băng ấy chính là nguồn nước sinh hoạt của họ. Mọi thứ trong lều đều vô cùng đơn sơ. Người đàn ông lật xem một cuốn tạp chí đã rách nát. Đó là cách duy nhất giúp đời sống tinh thần của ông bớt buồn tẻ và tiếp tế thực phẩm. Dù người Trúc Chi sống theo cách gần như nguyên thủy, xã hội hiện đại vẫn không bỏ quên họ. Những đứa trẻ lớn lên ở đây gần như không hoạt động vui chơi nào khác. Mỗi ngày, chúng mặc những bộ đồ da dày nặng, lăn lộn giữa băng tuyết. Món đồ chơi duy nhất là một chiếc xe trượt băng, để chúng vô tư vui đùa trên đồng tuyết. Có lẽ chúng chưa từng nhận ra rằng cánh đồng băng trước mắt có thể sẽ là nơi mình sống suốt cả đời, mà nơi đây, ngoài tuần lộc và cái lạnh, gần như chẳng có gì khác. 2 ngày sau, đội cứu trợ cuối cùng cũng đến. Do khoảng cách quá xa, đường xá lại gồ ghề, nhân viên cứu trợ chỉ có thể đến bằng xe bọc thép. Người phụ nữ đầu tiên bước xuống xe là một bác sĩ. Cô phụ trách kiểm tra sức khỏe cho người trong bộ tộc, đồng thời mang theo những loại thuốc đang rất cần thiết. Với người Trúc Chi, các bác sĩ chính là những thiên thần hộ mệnh trên đồng tuyết. Mỗi khi có người mắc bệnh hoặc phụ nữ sinh con, họ đều phải nhờ đến sự giúp đỡ của bác sĩ. Chiếc xe bọc thép còn mang tới rất nhiều thực phẩm và trái cây tươi. Những loại quả này vô cùng hiếm thấy trên vùng hoang nguyên. Bọn trẻ cầm được trong tay mà còn chẳng nỡ ăn nhiều. Để tiếp đãi những vị khách từ xa, người đàn ông quăng sợi dây trong tay, chính xác chòng vào cặp sừng của con vật. Dù con tuần lộc vùng vẫy hết sức, nó vẫn không thể thay đổi số phận trở thành thức ăn. Người Trúc Chi xẻ thịt tuần lộc ngay trên nền tuyết. Họ ăn sống phần gan vẫn còn ấm và uống máu tuần lộc tươi. Đó là cách nhanh chóng bổ sung năng lượng và vitamin, cũng là nguồn dinh dưỡng quan trọng trong mùa đông Bắc Cực. Cái lạnh hàng chục độ dưới không chính là một chiếc tủ đông tự nhiên. Chỉ cần đặt những miếng thịt vừa cắt lên nền tuyết, chúng sẽ nhanh chóng đông cứng và được bảo quản lâu hơn. Một phần thịt được cắt thành sợi để hong khô. Thịt tuần lộc sau khi phơi khô rất tiện mang theo trong những chuyến di cư đường dài. Cứ sau một khoảng thời gian, người Trúc Chi lại gom hàng nghìn con tuần lộc về cùng một chỗ để kiểm đếm và thống kê quy mô đàn, đồng thời kiểm tra sức khỏe của từng con. Đây là một khối lượng công việc rất lớn, phải có hàng chục người phối hợp ăn ý mới hoàn thành. Họ tạo thành một bức tường người, vây toàn bộ đàn tuần lộc lại, rồi từ từ lùa chúng vào hàng rào đã chuẩn bị sẵn. Tuy nhiên, quá trình này không hề dễ dàng, những con tuần lộc hoảng loạn, rất dễ phá vỡ vòng vây của con người. Vì vậy, người Trúc Chi phải liên tục lùa những con bỏ chạy, quay trở lại. Khi đàn tuần lộc đã tập trung lại lần nữa, nhiều người cầm những tấm bạt, từ từ tiến lại gần đàn vật nuôi. Cuối cùng, vây toàn bộ tuần lộc vào khu hàng rào bằng bạt. Tiếp đó, họ tách đàn tuần lộc thành từng nhóm trong khu quây, rồi lần lượt dẫn chúng đi qua một lối kiểm tra. Quá trình này vừa giúp xác định chính xác số lượng, vừa giúp kiểm tra kỹ tình trạng sức khỏe của từng con. Những con tuần lộc khỏe mạnh sau khi kiểm tra có thể lập tức trở lại đồng tuyết, còn một số con già yếu sẽ được lựa chọn riêng và cuối cùng trở thành thức ăn của bộ tộc. Một số con non sẽ bị cắt một mẩu nhỏ ở tai để làm dấu, giúp việc nhận biết và quản lý sau này dễ dàng. Với người Trúc Chi, tuần lộc chính là tất cả. Mọi mặt trong cuộc sống của họ đều gắn chặt với loài vật này. Đó là cách sống được truyền lại trên cánh đồng tuyết. Toàn bộ quá trình mất khoảng 1 ngày. Chỉ sau khi kiểm tra xong, họ mới thả cả đàn trở lại đồng tuyết. Số sừng tuần lộc được thu hoạch có thể bán cho thương lái. Đây cũng là một cách để người Trúc kiếm thêm thu nhập. Bữa tối hôm nay của họ là thịt tuần lộc khô. Do những miếng thịt quá cứng, mỗi lần trước khi ăn, người phụ nữ đều dùng búa đập nhỏ chúng ra. Chỉ khi đã được đập vụn, thịt mới có thể mang ra dùng. Họ có thể ăn sống trực tiếp hoặc nướng chín trên lửa trại rồi mới thưởng thức. Đó chính là cuộc sống thường ngày của người Trúc Chi. Họ sống tách biệt với thế giới trên vùng hoang nguyên cực lạnh. Tuần lộc nâng đỡ cả cuộc đời của người Trúc Chi. Đây không chỉ là bản năng sinh tồn của con người, mà còn là truyền thống dân tộc đã khắc sâu trong huyết quản. Giữa vùng hoang dã lạnh giá này, họ lặng lẽ duy trì cuộc sống du mục nguyên sơ nhưng bền bỉ. Để không chết cóng trong lúc ngủ vào ban đêm, hai vợ chồng dùng dìu chặt một khối thịt sống ở vùng đất cực lạnh âm 60 độ C. Việc sống sót thực sự khó khăn đến mức nào. Bất cứ thứ gì đều đông cứng như đá, cứng ngắc. Mỗi bữa ăn, họ đều phải dùng đến cưa và dìu. Một trận bão tuyết Bắc Cực sắp kéo tới, khiến nhiệt độ hạ xuống hơn 60 độ C dưới không. Thế nhưng người Nenes chỉ có thể sống trong một chiếc lều đơn sơ. Để không bị chết cóng trong đêm, họ phải chuẩn bị thật nhiều củi đốt. Chỉ bằng cách giữ lửa cháy liên tục, họ mới có thể sống sót. Dù bên ngoài lều gió lạnh đang gào thét, bên trong vẫn ấm áp như mùa xuân. Chiếc bếp này chính là công cụ cứu mạng của họ. Người phụ nữ liên tục cho thêm củi vào lò, cố gắng nâng nhiệt độ bên trong lều. Người Nenes sống ở miền Bắc Siberia, gần Bắc Cực. Do thời tiết vô cùng lạnh giá,
Quần áo và chăn đệm của họ đều được làm từ da tuần lộc, quần áo thông thường hoàn toàn không thể chống lại cái rét khắc nghiệt nơi đây. Chiếc chậu kim loại này chính là bồn rửa tay của họ. Chỉ cần cho tuyết vào để tan ra là có thể sử dụng. Người Nenes thiếu thốn đủ thứ, nhưng riêng nước ngọt thì không bao giờ thiếu. Cả vùng hoang dã Siberia đều được bao phủ bởi tuyết trắng. Hơn nữa, tuyết nơi đây gần như không bị ô nhiễm. Sau khi tan, nước có thể dùng ngay để sinh hoạt và nấu ăn. Chiếc thùng sắt này là vật dụng để đun tan tuyết lấy nước. Người phụ nữ ôm một ít củi, chuẩn bị nhóm lửa nấu ăn. Trong môi trường khắc nghiệt như vậy, bất cứ thứ gì có thể ăn đều không được phép lãng phí. Hôm nay, cô định dùng nước tuyết để hầm đầu tuần lộc. Thịt tuần lộc là nguồn thức ăn chủ yếu của người Nenes. Cả 3 bữa trong ngày gần như đều là thịt tuần lộc, dù loại thịt này rất giàu dinh dưỡng. Ăn mỗi ngày rồi cũng khó tránh khỏi cảm giác ngán. Để bữa ăn của cả gia đình có thêm thay đổi, người Nenes hễ có thời gian là lại ra ngoài săn bắt. Hôm nay, người đàn ông chuẩn bị săn những con ngỗng tuyết trên trời. Phương pháp săn của anh cũng khá kỳ lạ. Trước tiên, anh thả một vài mô hình vịt bằng nhựa nổi trên mặt nước. Nhờ vậy, những con ngỗng tuyết bay ngang qua sẽ bị thu hút và tưởng rằng đây là nơi đồng loại đang trú ngụ. Tiếp theo, anh dùng cành cây và cỏ khô dựng một công sự bên bờ sông, rồi cầm súng săn ẩn mình phía sau. Đồng thời, anh dùng còi phát ra tiếng kêu để dụ con mồi. Một vài con ngỗng tuyết sẽ bị hấp dẫn và đáp xuống mặt nước. Người thợ săn chờ đúng cơ hội rồi bóp cò. Dù mỗi lần anh không săn được quá nhiều, số thịt ấy ít nhất cũng giúp cả nhà có vài bữa ăn ngon. Người Nenes là một dân tộc du mục, vì vậy cứ khoảng một tuần họ lại phải di chuyển một lần, dẫn theo vài trăm con tuần lộc đang nuôi, đi tìm đồng cỏ mới. Người Nenes hoặc đang chuyển nhà, hoặc đang trên đường chuyển tới nơi ở khác. Chiếc lều của họ rất dễ tháo dỡ. Phần khung chỉ gồm vài chục cây cột gỗ. Chỉ cần nửa ngày, họ đã có thể thu dọn và đóng gói toàn bộ đồ đạc. Mỗi chuyến di cư có thể dài tới hàng trăm km. Họ phải tìm được một nơi có nguồn nước và đồng cỏ tươi tốt mới có thể dừng chân. Trên đường di chuyển, họ sẽ đi ngang qua một thị trấn nhỏ. Trong thị trấn có một lò mổ chuyên xử lý tuần lộc. Rất nhiều thịt tuần lộc được sơ chế tại đây, rồi đưa ra thị trường bán. Mỗi năm khi đi ngang qua nơi này, họ đều bán một lô tuần lộc. Khoản tiền thu được dùng để duy trì cuộc sống của gia đình trên đồng tuyết. Những con tuần lộc được lần lượt kéo vào nhà máy. Nhân viên chuyên trách sẽ ghi lại số lượng và tính giá cuối cùng. Sau khi xử lý, các thân tuần lộc được treo ngoài trời cho đông cứng. Chỉ khi đã đông hoàn toàn, chúng mới được vào kho để tiếp tục công đoạn tiếp theo. Thu nhập từ lần bán tuần lộc này đủ để trang trải cuộc sống của họ trong suốt một năm. Họ dùng số tiền ấy mua thêm một ít vật dụng sinh hoạt, rồi tiếp tục trở về sống giữa cánh đồng tuyết mênh mông.